chuyển gần 9.500 tỷ đồng qua biên giới, chủ tiệm vàng Phú Cường sắp hầu tòa. Theo cáo buộc, từ năm 2014 đến 2018, Giám đốc công ty vàng Phú Cường Nguyễn Ngọc Phương đã vận chuyển tiền trái phép qua biên giới gần 9.500 tỷ đồng. Ngày 10 tháng 4, thông tin từ Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội, đơn vị đã thụ lý hồ sơ, chuẩn bị xét xử Nguyễn Ngọc Phương, Giám đốc công ty cổ phần vàng Phú Cường về các tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới và vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng. Cùng với đó, 12 người khác bị truy tố về các tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới và vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng. Dự kiến, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ đưa vụ án ra xét xử vào cuối tháng 4. Theo cáo trạng vụ án, bị can Nguyễn Ngọc Phương có 7 doanh nghiệp trong nước và 3 công ty ở nước ngoài. Từ năm 2014 đến 2018, Nguyễn Ngọc Phương đã chỉ đạo nhân viên sử dụng hệ thống 10 công ty để lập khống hồ sơ thanh toán quốc tế, chuyển trái phép 148 lượt tiền ra nước ngoài. Việc chuyển tiền được thực hiện thông qua 7 tổ chức tín dụng của Việt Nam với tổng số tiền gần 215 triệu đô la tương đương hơn 4.720 tỷ đồng. Ngoài hành vi chuyển tiền trái phép từ Việt Nam ra nước ngoài, từ năm 2014 đến 2018, Phương còn chuyển trái phép tiền từ nước ngoài về Việt Nam với tổng số tiền hơn 210 triệu đô la tương đương hơn 4.770 tỷ đồng. Cơ quan công tố cáo buộc, bị can Nguyễn Ngọc Phương có vai trò chủ mưu, cầm đầu, đã chỉ đạo các đồng phạm thực hiện hành vi chuyển tiền trái phép qua biên giới giữa Việt Nam và Hồng Kông, Trung Quốc với tổng số tiền chuyển trái phép đi về là 426 triệu đô la tương đương gần 9.500 tỷ đồng. Để có tiền chuyển ra nước ngoài, Phương đã câu kết với cán bộ ngân hàng và chỉ đạo nhân viên lập khống hồ sơ để vay vốn tại nhiều tổ chức tín dụng. Trong đó, Phương gây thiệt hại cho một ngân hàng ở Hà Nội hơn 42 tỷ đồng.